Gia đình của chú nằm ở tít trong hang quý vị. Một cái hang đá như thế này. Ở trong này chỉ là một cái hốc nhỏ bé để cô chú đựng đồ thôi. Chú chia sẻ thì chú đi theo vợ quý vị. Đây là một tình yêu đích thực, hết sức cao cả. Khi gia đình phản đối thì chú cũng không hoàn toàn ở lại gia đình mình mà quyết định đi theo tình yêu của mình. Tình yêu của mình đã vẫy chú vào trong hang để ở cùng. Mấy chục năm qua lên đây thì mình mới thấy lại cái đèn dầu như thế này quý vị. Gợi nhớ lại tuổi thơ ngày xưa Cú Đúp TV đi học. Cú Đúp TV đi học trưởng thành tới ngày hôm nay là nhờ đèn dầu này rất nhiều nha quý vị. Khi tình yêu đôi lứa đã được lên ngôi thì mọi chuyện trong cuộc đời này sẽ chả có ý nghĩa gì. Đôi uy nương già ngày hôm nay của chúng ta là một minh chứng rõ ràng cho điều đó. Bất chấp mọi sự phản đối kịch liệt từ phía đôi bên nhà trai, để rồi từ đó họ đã tự tìm cho mình một không gian riêng tư tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Đó không phải là một không gian cao sang như những khách sạn 5 sao, mà đó đơn thuần chỉ là một hốc đá đầy ẩm ướt nằm xa xôi hẻo lánh, nơi mà con người sẽ chả bao giờ muốn tới. Cuộc sống của họ diễn ra như thế nào? Xin mời quý vị khán giả hãy cùng Cú Đúp TV vào sâu bên trong để chúng ta cùng lắng nghe tâm sự câu chuyện của họ. Xin mời. Từ phía bên trên kia thì mình vừa đi vừa hỏi đường, thì bà con cứ chỉ xuống là hai ông bà già này ở biệt lập ở ngay dưới này mà đi từ nãy giờ vẫn chưa thấy quý vị. Ở trên này để kiếm được những hoàn cảnh như thế này là phải trải qua nhiều cái cung đường vất vả khó khăn, đi bộ kéo dài ấy. Đi ở đây thì mình thấy bên cạnh đường bên phải này là những cái vách đá treo leo như thế này. Mình nghĩ là chắc là cũng ở gần đây rồi đấy. Ôi, vẫn không thấy nhỉ. Mình phải vừa đi vừa quan sát vừa tìm quý vị. Ở trên kia có phải không nhỉ? À, chó sủa ở trên kia rồi. À, chó sủa trên kia rồi. Đây. Ở đây có con đường này. Chắc là đây rồi đấy. Hy vọng lên thì sẽ gặp hai ông bà già này ở nhà. Ui, ở trên này nhìn xuống khá là cao phết đấy quý vị. À, thấy rồi. Thấy rồi quý vị ơi. Ở bên kia. Đó, cái nhà của chú ở trên kia nha. Thấy chú đứng ở đó rồi. Không biết là chú này có nói được tiếng phổ thông không nữa. Ui. Gia đình của chú nằm ở tít trong hang quý vị. Một cái hang đá như thế này. Chào chú nhá. Chào chú nhá. Chú có biết tiếng phổ thông không? Không à? Chú không biết nói tiếng phổ thông nên mình nói tiếng địa phương với chú. Ui chó nhỉ. Có nhớ chế đó. Nhớ rồng đó. Chào chú nhá. Hôm nay bọn cháu tới thăm gia đình chú, nó biết tôi sách chúa có. Chúa mà lại thích bánh gì vậy Mua mua. Ô tôi đế tỏ có hai nữ chỉ sót tỏ hết. Ôi chó sủa quá. Mình đang bảo chú để giữ chó để chó không sủa nhiều. Ui, ở đây chú có nuôi chó này, con chó kia là thấy nó sủa hơi bị ghê gớm ấy. Ở nhà cô nhớ chế lót không? Nhớ thế rồi, tu rồi. Đây quý vị nhìn thấy
Ở trong này là một cái hốc hang đá như thế này. Đây. Ui, cô chú thiết kế một cái cửa giường, cửa ngõ như thế này. Ui, con chó cứ đi đi mình thấy nó sợ ấy. Quý vị thân mến, hiện tại Cú TV đã tới nơi mà vợ chồng già cô chú này ẩn náu trong này. Đây là một cái cơ ngơi mà gia đình cô chú đã chọn cho mình ở từ bấy lâu nay rồi, để mình vào trò chuyện khai thác câu chuyện của gia đình cô chú này. Vì sao, nguyên nhân như thế nào, nhà không ở, tại sao lại ở những khu vực như thế này. Chú tên là gì nhỉ? Colombe Licha. Giảm sai. Sai. Giảm sai. Trần Sai. Tên chú là Trần Sai. Năm nay chú bao nhiêu tuổi rồi? Xung nó có chờ xung là Cháu yêu. 71. Thế thì vợ của chú năm nay bao nhiêu tuổi? Có bao nhiêu này? Xa chậu. Sai Triệu. Vợ chú 70 tuổi. Cháu luôn tò mò rằng là tại sao cô chú lại tới ở một cái hang đá nơi hẻo lánh như thế này mà không có con người bước chân tới. Cô sao bao tiền vị lý trà này thì lê giá lò nho ít lúc khó chuồn ở nó đây lên ở nó. Dạ. Vị lý trà. Dạ cho cứ tỷ thôi. Cho cứ tỷ chả mà ưa lý to. Chả mà ưa lý to nho liêu. Tức là anh em của cô chú ấy thì không hài lòng với lại là vợ chồng của cô chú, tức là luôn có tiếng qua tiếng lại, tức là anh em không có tinh thần đoàn kết, không thương nhau. Như vậy thì khi mà người ta không thương mình, người ta luôn luôn chửi mình thì mình cũng có thể đi làm một cái nhà mới mình ở mà. Tại sao mình lại lên cái hang như thế này? Do cho cứ tì trở lên tới ôi chả có chí nhón được, có lúc chế có gió tua nhóp bị khó chuồn không? Chả này chỉ bố có yếu tố quan niệm mà yêu lý to thế này. Có khía to thế này. Có yếu tố niệm giờ nó. Cho niệm ra lỡ chỉ bố. Tố quan niệm chỉ bố và lỡ chả ưa lý to thế này. Chú nói là khi mà chú lấy cô vợ này á là gia đình bên chú phản đối, không đồng ý nên là không muốn và luôn có những cái lời nói không hay dành cho chú ấy, thì chú mới đi theo cô vợ về ở đây quý vị. Đó. Thường ở trên này những cái hộ dân trên này á là một tập thể sống chung với nhau tại một gia đình quý vị. Đó là đồng bào anh em dân tộc thiểu số người Hờ Mông, bởi vì cái diện tích đất đai ở đây hầu như là rất hiếm để mà kiếm được một cái chỗ để mình làm nhà, hầu như là không có, toàn là đá không. Cho nên là một cái gia đình là ở tập thể với nhau thì người ta không thích mình thì mình tự rời đi. Đấy, đó là cái lý do mà chú ấy rời lên đây. Còn cái câu chuyện vì sao không thích cô vợ này mình sẽ từ từ khai thác. Cô chú đã lên đây ở lâu chưa? Nên lo nhất là nó đấy đó, tao trời sông là tao xong đó. Cháu sông 6 năm, cô chú đã ở đây 6 năm rồi. Chú cho cháu hỏi rằng là vì sao chú lấy cô này, lấy vợ là một điều tốt lành trong cuộc sống mà tại sao lại gia đình của chú lại ngăn cản? Yếu bọn nè lò trâu dưới khó rong này vì lý trà coi chó tì lâu thế đấy. Cho cứ tì lâu chợ cỏ vì lý trà thì lấy chợ cỏ. Cho vị là chạ bà, chạ là ít một tổ mà ít một là ai lấy tổ hết đấy. Cho cứ tì thôi bà. Vì cháu biết rồi, cháu biết là gia đình chửi mình rồi, nhưng mà nguyên nhân như thế nào? Vị lý trà lỡ chợ cỏ. Vị lý trà lỡ chi thông dĩ có yếu tố niệm giận nó. Là chỉ thông dĩ yếu mà. Vị lý trà. Là chỉ yếu à, mà như thế yếu chỉ tao là tao bảo yếu à, yếu gì mà yếu này yếu lý to như thế quá. Khi mình hỏi nguyên nhân sâu xa như thế nào thì chú chỉ có trả lời rằng là người ta không cho lấy, đơn giản như thế thôi. Để mình hỏi một cách lách hơn để cho chú có dễ trả lời không? Có khi nào mà mình sống trong cái hoàn cảnh khó khăn mà người ta không đồng ý mình lấy vợ về không? Vụ mua tiền canh rậu dù chọ nhẹ dù tụ bỏ lòi lỡ chỉ cả. Là chỉ cả mà. Bồi giò lên tới. Chọ nhiều mua theo. Mua theo. Thì bánh mắm mua thì bánh nọ xong nấu. Chú nói là gia đình vẫn ổn định, thoải mái, kinh tế vẫn tốt, cơm vẫn đủ ăn. Ở trên này á, bà con không ăn cơm mà ăn mẻn mén, tức là gia đình nào mà trồng được ngô đầy, thường xuyên có mẻn mén ăn, không bị thiếu ăn thì được gọi là có điều kiện. Tức là gia đình của cô chú này trước đó ở chung tập thể với nhau vẫn có điều kiện, nhưng mà cũng không hiểu vì sao lại không đồng ý chú lấy cô. Một tí mình sẽ hỏi cô nhá. Cô ơi, có lon đợt nó cũng cho cả thả luôn mình gì hết giờ. Để mình hỏi cô thêm để xác nhận được câu chuyện này nhá. Con lo nhất là nó. Cô ngồi đây nhá. Cô có biết nguyên nhân vì sao gia đình của chú lại không cho chú lấy cô không?
có bộ bao vị lý cha lấy cho cứ từ chi pu tụ chiến giờ nó yếu còn à chỉ còn nó có chỉ cứ hai cho con nó mà tụi chính đại mà yếu mà hai tia chỉ còn nó có chỉ bút tụi chính đại yếu mà yếu có mà chỉ chẳng tụi chính đại yếu mà cũng phải hai tia,我嘞有你就有到古老来，古有家我，老这就我嘞老家的古年做，我嘞呢阿罗的过了嘛，就真正呢不是多半年，古不是多半，就这有点老是招我给了嘛，没多。có bộ cô có biết cái nguyên nhân chính xác như thế nào không lại không cho lấy không có bộ bao vị lý trà chỉnh tranh vị lý trà lấy chỉ pu nề si yếu ok vị lý trà như yếu mỗi khó chơi vị lý trà ó nó còn ni hai tia cuối lò nhớ mà nhìn nó có tức chỉ nếu mà nếu cứ đi chúng mua mà chuối thủ tu chỉ lo đi tu lần thằng nhớ mà chỉ muốn lao tạm mà chỉ bao nhớ mà nhìn nó là lúc chạy đi nhớ mà cứ đi thì cứ nếu đi vừa cứ đi lo là mà cứ đi lo nhớ thì cứ đấy chỉ công mà nếu đi lao thì muốn lao tạm mà tu bỏ tu ta mà cứ đi ra cái mà bà tu bỏ ta cứ đi thấy nhớ nó lao chỉ muốn lao chứ mà đi đi tu cái sao tao nó thì chỉ mua lo. Theo như cô chia sẻ thì nó cũng ở cái mặt bằng chung chung quý vị, không có một cái nguyên nhân nào rõ ràng hết. Theo như cô chia sẻ thì mình dịch lại chi tiết như thế này, tức là chú đã trải qua một đời vợ, cô đã trải qua một đời chồng, thì vợ của chú ấy đã quá cố, thì cô về lấy chú. Thì cái nguyên nhân là như thế này, đôi khi là đã từng trải qua một đời vợ rồi thì bên kia sẽ phản đối là không nên lấy thêm một người vợ về nữa để làm gì. Đấy. Nếu như mà theo cái sự phân tích chung chung của cô về, nó là như thế thôi chứ hoàn toàn không có cái nguyên nhân nào khác nữa. Lỡ kia nên mong đợi nó, họ đuổi cô chú hẳn ra ngoài nhà luôn hả? Là tua mà là trả trẻ mà cô tua nhớ mà cô nhớ mà cô tiệt kia lo nhớ hơn ní tua mà mấy tụi đá lo nhớ sầu bữa bể có cái chế cô tua là tụi đá lo mà cô tiệt kia lo nhớ hơn ní lắm cô tiệt nhớ hơn ní. Thế cô chú không có đất để làm nhà hay sao mà phải ở trong một cái hang đá xa xôi hẻo lánh như thế này? Nè chỉ một áo chế là gió nè tua nhớ nó khó trốn đây lên là mình tờ nó. Nè chỉ một áo chế lo. Nhớ hơn ní mà chỉ một áo mà nhớ hơn ní chỉ mua giống một bữa bể phứ lồng thiếu mua. Nó mà nhìn chỉ mọi phứ lồng của nó họ đây đi. Hả? Phứ lồng của nó họ đây đi. Một ý cảnh trong mà. Ý cảnh trong. Tức là cô chú vẫn có đất, tức là cái diện tích đất đá nhưng mà cách đây khá xa, mình phải đi tầm 1 tiếng. Tại sao mình lại không làm nhà trên đó mà mình lại đi ở cái hang đá này khi mình đã có đất rồi? Mình này tôi một áo trên đầu ở chán này chưa chế nho to phồng lồng này trả lo nho nữa nó khó chua lên rồi nó. Ủa lên nó chảy rồi mà, nó chảy rồi chỉ bún nọ là mà, chỉ bún nọ thì lo nho hơn đi đấy. Chỉ bún tê đấy. Chỉ bún tê này, tôi giảm nó muốn đi tê uo mà. Chỉ bún tê đấy. Chú nói là cô chú chia sẻ rằng là cái diện tích đất kia là chung của tập thể của gia đình chú. Nên là nếu mà mình mà làm nhà với lại là làm rẫy trên đấy thì họ hoàn toàn không cho luôn, tức là đuổi cô chú ra khỏi cái khu vực đó. Thì hiện tại cô chú không có đất làm và phải ở trong cái hang đá biệt lập như thế này. Một tí cô TV sẽ quay chi tiết hơn. Thế thì cô chú chuyển lên đây ở thì ở đây cô chú có đất không? Có đất mình trồng ngô để ăn mèn mén không? Để cháu là cho nó để bộ một tê ua bóc cừ ua móc của nó. Thò la lệ ua sư. Lên đây thì chỉ có mượn dãy người ta làm thôi chứ hoàn toàn không có dãy. Quý vị biết đấy, trong cuộc sống của chúng ta thì đa dạng, đa chiều, hoàn cảnh nào cũng có. Hoàn cảnh nghèo túng cũng có và mỗi một gia đình đều luôn luôn xảy ra cho mình những cái câu chuyện riêng biệt. Đấy, câu chuyện vui cũng có, câu chuyện buồn cũng có, câu chuyện đáng thương trong cuộc sống cũng có. Nó đa dạng lắm. Bây giờ chúng ta hãy đi vào sâu bên trong để tìm hiểu kỹ hơn cái khu vực sống trong hang này của cô chú như thế nào. Ở trong này thì tựa như là một cái hang rơi ấy quý vị. Đây. Trong này thì cô chú hoàn toàn không có điện thắp quý vị. Đó nó nề trên một tinh tờ đó. Chỉ mở này thôi. Không có điện.
Ui, vô trong này tối mịt luôn quý vị, không biết là cái máy quay của Kudu TV có ghi lại được hình ảnh ánh sáng không. Mình cũng quên mất đem cái đèn phụ sáng của mình đi. Giống như quý vị nhìn thấy vô đây thì mình bắt gặp cái ánh sáng truyền thống ngày xưa quý vị. Ngày xưa Kudu TV đi học ấy là từng thắp đèn dầu như này để mình học rồi. Mấy chục năm qua lên đây thì mình mới thấy lại cái đèn dầu như thế này quý vị. Gợi nhớ lại tuổi thơ ngày xưa Kudu TV đi học. Kudu TV đi học trưởng thành tới ngày hôm nay là nhờ đèn dầu này rất nhiều nha quý vị. Ơi giời ơi, thời buổi 2026 vẫn còn đèn dầu len lỏi trong những cái khu vực xa xôi biệt lập hẻo lánh như thế này. Ở trên này thì giống như mình quan sát ấy, thì không có cái gì hết. Em đứng dậy. Đấy. Mình quan sát qua mạn bên này á, là không có cái gì giá trị hết ngoài mấy cái son, cái chảo thôi quý vị. Ở dưới Ninh Thuận thì Kudu TV đã từng đi quay rồi. Mỗi một dân tộc thiểu số đều có một nếp sống văn hóa riêng. Ở trên này có một cái mỏ hang ấy nở rộng ra như thế này, vừa khít cho đôi vợ chồng cô chú ở. Bên này là giường nha quý vị ơi. Đấy, ở đây không gian bên này là là cái giường tổ ấm của cô chú. Ở đây cháu vào nhiều muỗi thế này cô chú không có màn thì ngủ không sợ muỗi à? Đỡ nó một giống tàu ấy nè bơi nè chỉ mua vịt trả nó. Mua mà chị cũng nó có chị tha chị nó đai. Chị đai. Mua mà. Có nhưng mà chưa mắc, khi nào ngủ mới mắc. Thầu thứ mà đây bao giờ? Chứ chị đai chỗ nó còn cháu tại giống kia là sư. Cháu tại. Tại cái thời điểm này thì cô chú không mắc màn. Mình đun bếp một cái là khói lan tỏa nghi ngút là đuổi hết muỗi đi rồi. Cô chú có chia sẻ như thế. Khi nãy Kudu TV còn gần dẫm vào cái bếp này quý vị. Đây là cái bếp củi của cô chú. Ở trên này thì cô chú đun bằng bếp củi thôi. Đấy. Đây mình di chuyển qua ngõ ngách sâu bên này một xíu. Ôi cái hang này cũng có cái vẻ đẹp riêng cho mình ấy. Nó có từng cái nhũ đá nhô ra như thế này quý vị. Ở trong này là khu vực gì đây? Em vào đây. Ở trong này chỉ là một cái hốc nhỏ bé để cô chú đựng đồ thôi. Nói chung là cái không gian hang này nó bé lắm. Nếu mà mình tính ra thì nó rơi vào chừng khoảng độ 10 mét vuông là hết cỡ rồi. Một cái hang ở cũng khá là ấm cúng. Chú chia sẻ thì chú đi theo vợ ấy quý vị. Đây là một tình yêu đích thực, hết sức cao cả. Khi gia đình phản đối thì chú cũng không hoàn toàn ở lại gia đình mình mà quyết định đi theo tình yêu của mình. Tình yêu của mình đã vẫy chú vào trong hang để ở cùng. Quý vị thấy quý giá không? Đây có thể nói một túp lều tranh 2 trái tim vàng tại thời điểm năm 2026. Ở đây thì củi cô chú để đâu? Tờ nè cho từ. Hả? Tờ nè cho từ. Tả? Cho đi nè. Ở tiền ra. Tại nhà tiền. Quý vị biết đấy, ở trên hang này thì cứ ở chỗ nào có lỗ hở một cái là cô chú tận dụng để bỏ hết những cái vật dụng mà mình có thể sử dụng được. Đây, củi ở trong này cô chú chặt về nép hết vào đây. Đó, để mình đun. Ở trong này thì Kudu TV phải thắp đèn dầu để đi soi. Thì quý vị mới có thể cảm nhận kỹ được cái môi trường này. Ở đây cô chú ăn cái gì? Nó nên nó đó chi? Nò móc của. Nò móc của. Nò móc của. Ở đây ăn mèn mén. Móc của nhớ từ mèn mén đâu? Móc của dân thì tới sáng là nè. Sáng bóc cửa. Mà chế tay xô mà móc của. Nó của. Ở đây cô chú có thấy luộc ngô này. Ngô. Nó bóc cừu đó. Ngô. Ngô luộc đấy quý vị. Con xin một cái con ăn nhá. Cuốn nỏ. Đây là ngô nếp quý vị. Tiện thể mình xin cô chú một củ mình ăn luôn. Ngồi cạnh cái đèn dầu để ăn.
Không mất của chứ. Ngô nếp trên này ngon lắm quý vị ạ, nó dẻo cực kỳ luôn chứ không phải theo ngô công nghiệp giống như kiểu ở dưới Nam đâu. Ở trên này bà con trồng trên đá nên là cái chất lượng bột của nó ôi chứ mà rất ok, dẻo lắm. Ui, nó dẻo như kiểu keo dính luôn, cái vị ăn nó đã lắm. chỉ cho Ngon. thấy Mấy tụ ít lúc đâu tụ nó nhé. Để tạm đây để mình đi quay tiếp nhỉ. Mèn mén đâu chú móc quả nhá từ. Móc quả. ôi mẹ phụ đấy là Ôi mẹ mới lúc tụ không đang đâu. Tại kia mất cọc đấy nó của ta mình chỉ để ua nó. Mèn mén thì cô chú cho chó ăn hết rồi. Cô đang làm cái gì đấy? Có ta tàu đã chi? Cứ ta tỏ sần tua. Sân tua bây giờ. Do mà. À. Cứ sao cho mà này ní. Cô đang tạo ra cái dây này để mà thêu dệt đấy quý vị. Tê chỉ cho tê tiết mông con ná này có mỗi con đồ nào tự con ná đó. Do mà. Tức là những cái bộ váy truyền thống của dân tộc Mông mình ấy là cô không có tiền mua nên là tự tay làm bằng thủ công như thế này quý vị. Thường thường thì làm ra được một bộ này cô mất khoảng bao lâu để làm? Có tao ít thọ con ná thì bông bây giờ lúc xưa hở. Yo tại thọ nó mà yo chỗ nó có ý chúng nó chia tao mà thì ô tao ít thọ rồi nó. Một năm cô ấy chỉ làm được một bộ quý vị. Đấy. Chúng ta ở dưới xuôi thì quần áo thì chúng ta mặc, chúng ta thay và chúng ta hoán đổi liên tục. Còn ở trên này bà con là phải mất 1 năm để tạo ra được một bộ. Một bộ như thế này thì có lẽ là mặc được rất lâu. Một bộ này cô mặc được tầm khoảng bao lâu thì hư? Ít thọ cậu tờ con ná tôi chờ xong nữ thế lệ chỉ tranh ná lợ thế lệ bùa. Chắc có nó qua ná ó xong tay xong mà tiền lìa là. Một bộ cô mặc tối đa 2 đến 3 năm là không thể mặc được nữa và chuẩn bị làm cho một bộ mới. Cô cho con hỏi cô chú có bao nhiêu đứa con rồi? Nè mua bây giờ tôi nhua lợ. Hả? Nè on này chứ mua bây giờ tôi mới nhua lợ. On này chứ? Nè on lên. On lên mà giờ mua chi tủ. Chi tủ cũng mua chi tủ hết mà. Nhìn nó cũng mới tủ tu nha nhớ phải trong sự này. Cô chú có tổng cộng có 10 đứa con quý vị. 10 đứa con đã lớn hết chưa? Chứ cậu tôi nhuần đỡ bộ tao lo. Cú đi mà lo thì quên nhát tao rồi. Mà cú đi mà mua tù giáo nếu mà chỉ tao mà cú đi mà mua nhát tao rồi. Những đứa con nó lớn và đã đi lập gia đình hết rồi. Thế thì sau khi lập gia đình thì những đứa con đó không tới chăm sóc cô hay sao mà để cho cô chú ở côi cút như thế này? Tề mê nhổ mê tu lọt tà lợ nư một chút gì là thảo nó. Thế mà mình nhổ xanh thế gì nhân nào luôn. Anh nư chi tua sách chúa mê. Tua thế mà. Tua thế mà. Tức là vẫn tới quý vị. Như vậy là có một điều đáng mừng và tích cực ở đây, tức là những đứa con là thi thoảng là vẫn ghé thăm qua cô chú. Mỗi lần những đứa con của cô tới thăm thì có mang quà cáp gì, có mang tiền tới cho cô chú tiêu không? Ý rồi nữ tua sách chúa nên nè bùa lỡ bùa ngã nhiều là gì ngã nó chỉ là trong nên nó. Chẳng ca, tổ nhảy đấy chẳng ca. Theo như cô chia sẻ thì hoàn cảnh đều khó khăn như nhau, đều khổ sở như nhau. Mỗi lần tới thì tới không thôi quý vị. Tới với tấm lòng và tình cảm. Tới hỏi thăm xem bố mẹ mình bệnh tật ốm đau hoặc là cái cách sống đang diễn ra như thế nào, có thuận lợi hay không thôi. Chứ hoàn toàn không có mang được bất cứ một cái món quà nào tới dành cho cô chú. Nếu trong cuộc sống của chúng ta thì khi mà chúng ta không có điều kiện thì chúng ta vẫn nên giữ tấm lòng như vậy quý vị. Tới để cho bố mẹ mình cảm thấy không tủi thân, để bố mẹ mình vẫn luôn cảm nhận được cảm nhận được rằng là những đứa con mình vẫn nhớ tới mình. Nếu mà đi biệt không tới ghé thăm thì đây là một điều không tốt trong xã hội. Thế chú cho con hỏi một cái. Chú lấy bà trước chú có bao nhiêu đứa con? Có yếu cả tôi bỏ toàn đây con mua bây giờ tôi nhua. Dạ mà chi tụ. Chi tụ. 5 đứa. Mua bây giờ tôi tu mua bây giờ tuần xài. Xài thế. Chi tụ bằng xài thế. Chú có 5 đứa con gái thôi quý vị. Trai thì canh rõ có chỉ mua nhiều tuổi lỡ theo lỡ có tờ á. Dạ chỉ mà tu mà. Chỉ mà tu.
Bây giờ cô Đúc TV đã hiểu được cái nguyên nhân vì sao đã bị đuổi ra rồi quý vị. Trong một khoảng thời gian khai thác sâu hơn thì đã có một cái nguyên nhân hết sức rõ ràng như thế này. Tức là chú lấy bà cũ có 5 đứa con gái, không có đứa con trai nào. Thì gia đình anh em với nhau, ở tập thể với nhau. Bố mẹ qua đi rồi thì mình phải lo hậu sự. Ở trên này mỗi một lần lo hậu sự thì tốn rất là nhiều kinh phí. Thì bây giờ chú lại không ở độc thân, lại quyết định lấy thêm một bà vợ về nữa. Thì anh em trong gia đình lo lắng rằng chú không có con trai lo hậu sự sau này, thì gia đình phải chung tay lo hậu sự cho hai cô chú này. Đó là cái nguyên nhân chính là đuổi cô chú này ra khỏi nhà. Bởi thế mới có cái nguyên nhân là cô chú tìm tới cái hang này để ở quý vị. Đó là một cái nguyên nhân chính trong cuộc sống là như vậy ấy. Quý vị có công nhận một điều rằng trong cuộc sống của chúng ta, khi mà những anh em đang còn trẻ nhỏ thì mình sống rất là đùm bọc, rất là yêu thương. Nhưng mà sau này khi lớn lên đủ lông đủ cánh, mỗi người một phương trời, mỗi người đều có một gia đình riêng, thì lúc đó cái tình cảm nó lại không được như cũ. Đôi khi là vì những cái tài sản nhỏ bé thôi đã đánh mất đi cái tình cảm anh em trong đó rồi. Trong cái trường hợp này cũng là một cái minh chứng như thế. Sợ lấy cô về rồi, sau này cô chú già đi quá cố lại không ai lo hậu sự, thì họ lại là người lo hậu sự cho cô chú. Cho nên cô chú mới bị đuổi ra khỏi đây. Đây là một cái nguyên nhân hết sức xa xôi. Cô chú chia sẻ trước đó là cô có 5 đứa con và chú có 5 đứa con, tổng cộng cô chú có 10 đứa con. Thì nếu mà tính ra thì khi cô chú đến với nhau là cô chú không có đứa con chung nào à? Nè hai thảo đây nè hai con một chiếc tù chính giờ một chiếc tù. Dạ. Ê thảo nó nè lo xí dỗ ok nè chỉ mỗi tụi mình nhọ lo. Chỉ mà là. Là vô lại chỉ mà. Là không có con chung quý vị. Tại sao mình lại không đẻ con chung chung mình để bầu bạn với mình? Vì lấy chán nè chỉ dù ít tụi mình nhọ lòn rồi pe ô cái tiệp phong dư on rồi pe đến này lúc xưa. Lâu mà chỉ lâu chỉ mua mà trong thác cũ là chỉ mua luôn. Cô chú chia sẻ ra là khi mà cô chú đến với nhau thì đã có tuổi rồi nên là không có khả năng sinh con nữa. Khi mà mình đến với nhau thì không có con chung thì đó là một điều đáng buồn đấy quý vị. Nếu như mà có con chung đứng ở giữa giúp mình bầu bạn thì điều đó rất là tuyệt vời trong cuộc sống. Khi mà mình là lấy nhau như thế này, mình không có đứa con chung như thế này thì thi thoảng cô chú có cảm thấy buồn không? Anh này sử dụng ok là non chỉ mỗi tụi nhỏ nhỏ không luôn đã nên bữa nó chỉ xe. Chỉ mà chỉ cho mình nhỏ chứ chỉ tua nè, chứ chỉ tua cho thế là mà. Cho. Buồn quý vị. Cho tua nè, thằng tây chứ cho ít tua. Cho những nhỏ là một bảy lúc cháy là chỉ bút tua là đó. Cô chú thấy buồn đấy. Không có đứa con chung thì sống côi cút như thế này buồn. Những đứa con của cô chú cũng ít lên thăm nữa. Thực sự là rất buồn đấy. Thế thì cô chú đã từng nghĩ là mình sẽ đi tìm con nuôi không? Anh này mỗi giờ này xã tiền này có muốn chế ít tụi mình nhựa là anh này chào là này dù đánh này lúc xưa. Xin xe luôn. Lâu mà chế chỉ tao mới tu tiền mình chế mà vô mua rồi chứ mua cháo ua mới tu. Cô chú chia sẻ là bây giờ già có tuổi rồi, mấy lại cuộc sống nghèo khó như thế này thì mình không dám đi tìm con nuôi. Đúng, cô chú chia sẻ là đúng, bởi vì mình lo cho mình còn chưa được quý vị. Đấy, cô chú ở đây thì hoàn cảnh hết sức khó khăn. Những cái bữa ăn của mình thì mình còn không lo nổi. Ăn bữa nay mình phải đi lo bữa ngày mai nữa, nên là không thể nào mà dám đi tìm con nuôi về. Tìm con nuôi về thì lại khổ thêm mấy quý vị, không những khổ cho riêng mình mà còn khổ cho những đứa con nữa. Thế thì không có những đứa con ở giữa thì cô chú thi thoảng có hay cãi nhau không? Chỉ mỗi tụi mình nhủ đã nó đánh thì lúc xem bộ mùa canh rõ nè thay chùa thế. Thay đấy mà ha rồi hai giờ thì qua hậu lửa đó sẽ chỉnh thay thế chị. Chỉnh thay. Cái hậu lửa thế mà. Qua hậu lửa thế. Cái đi mà nhìn cho là. Thay mà. Cô chú nói thay ta mà họ ít tuổi ha, cô trong khu ít tuổi chơi cháu mua hậu lửa là sư. Giờ đi nó. Thế tôi đây giờ. Cô chú chia sẻ rõ nha là chuyện vợ chồng thì khi nào cũng không thể nào mà không cãi nhau được, thi thoảng là vẫn hay cãi vã nhau, nhưng mà cãi vã nhau về cái công việc hàng ngày thôi. Nhưng mà cãi qua rồi thì người này làm lành trước, người kia làm lành trước, thì đâm ra cuộc sống của hai người vẫn diễn ra một cách rất là hạnh phúc. Cô cho con hỏi, khi mà cô tới lấy chú thì cô có thấy hạnh phúc không?
có lò yếu tụi chính giờ có của nó rong xe trong chỉ trong lò tí lò nhỏ chạy làn sao đâu chỉ ý sao mà mi tu để si rong xe theo rong xe yếu thế nhỏ rong xe mà rong xeอยู่ที่nhỏ mà bây giờ tụi tin giả hay mà tiết lò mà tụi tin giả chỉ hay nàyอยู่ที่chỉ lò mi tu cô nói là cô hoàn toàn hạnh phúc khi mà lấy chú. Cô cảm thấy yêu và hạnh phúc thì cô mới lấy chú. Như thế con hỏi ngược lại chú, thế thì chú có yêu thương cô nhà mình không? Có luôn nhận giờ. Không mà. Yêu cô thì mới chấp nhận rời khỏi gia đình để cùng cô ở trong một cái hang đá xa xôi biệt lập như thế này chứ nhỉ? Dù lui dù thế lệ trời dù tôi bọn nhỉ nó nhóc cá chua nó vậy. Không mà ít chục số tiểu bà đi chạy toàn đi nè. Chúng chia sẻ rõ là mà chú yêu thì chú mới sẵn sàng vào gia đình để đi theo cô sống một cuộc sống như thế này. Đấy. Cô chú ở trong một cái hang đá như thế này thì lúc mà trời mưa to gió lớn thì nước mưa có dột vào không? Nên nhau là các chỗ này thọ lò na lò thế chỗ lò nạp vào sâu lò. Chị làm mình chỉ hỏi lò ra. chỉ hỏi thọ đi, ít thọ nhỏ nó thế thì thọ đi. thọ nó sư, bể nó tạo nó thế chỉ sau. Tú thọ nó sư. Khi mà trời mưa xuống thì mưa nhỏ theo cái đá từ trên kia xuống và rớt ngay ở khu vực mà Cú Đúp TV đang ngồi phía cánh trái này thôi, còn ở khu vực giường ngủ này thì hoàn toàn không bị ướt quý vị. Đấy. Ở trong hang như thế này thì khi mà mùa đông tới ấy, ở trên này mùa đông tới rất lạnh, có thể tới 0 độ. Thì cô chú có cảm thấy lạnh và không có gì, cháu thấy là không có chăn đắp thì cô chú có cảm thấy lạnh không? Giờ lúc trên tụi nó nè chứ mùa ta vó này bọn nó no mà. Mua mà. Phải mua này mà. Mua mà ya. Lò nhỏ này tí cho cho nó đi nè. Tức là cô chú chia sẻ là có cả chăn bông nhưng mà cô chú cất rồi mùa này không phải mùa đông nên có chăn bông thì cô chú vẫn đắp chăn bông để mà đủ ấm cho gia đình mình. Ở trong cái hang đen tối như thế này và nhiều ngõ ngách như thế này thì cô chú không sợ rắn bò vào hả? Nè nhớ lúc cá chúa đun chia lên để nói nè trên trái nang cái hàng đó. Chỉ mua na nè mày tu. Thế chỉ mua. Chứ lò nhau thọ ta thế chỉ bỏ chị. Cô chú chia sẻ là hoàn toàn không có rắn. Từ khi mà chuyển tới đây ở được hơn 6 năm rồi không thấy bất cứ một con rắn nào tới. Cái khu vực địa lý ở trên này hết sức đặc biệt đấy. Giống như ở phía nam mà có một cái hang đá mà đen xì như thế này, có những cái ngõ ngách như thế này thì đảm bảo sẽ có những vị khách không mời mà tới ấy quý vị. Nhưng ở trên này thì cô chú chia sẻ hoàn toàn không có. Ở trên này cô chú thắp đèn dầu thôi, không có đèn pin để mình thắp để nó có từ tinh trò nó sư chỉ mua tinh tỉnh thông đó. Mua mà. Tinh tỉnh thông mà mua thế mà giống mà sạt cho bộ tổ rõ sư. Sạt tặng. Sạt tặng mà mua mà. Một bộ tổ rồi mới cháu sử mong tao mà một sạt to. Cô chú chia sẻ là vẫn có đèn pin dành riêng cho mình để mình tối đến mình đi soi qua đi lại. Khi mà hết đèn pin, khi mà đèn pin hết pin ấy thì cô chú đi tít xuống dân làng để sạc nhờ đầy rồi lại về lại. Ở trên này cô chú đi lại toàn bộ là mình đi bằng chân không nhỉ? Đi bằng chân đất không ấy. Để non nè mùng lò chè mùng cột tơ chứ nhỉ? Mùng cột tơ mà. Mùng hoa ní mùng to. Mà tay rồi mà một tỷ nó mới gì mong mà dùng một xạ để xây. Ở đây toàn bộ là đi bộ thôi quý vị. Cú Đúp TV phải để xe ở tít trên đầu núi và lặn lội đi bộ tìm đường tới đây. Ở đây thì cái công việc hàng ngày để mình đi làm tạo ra cái dòng tiền để mình phục vụ trong cuộc sống hàng ngày của cô chú là gì? Nhân ở nó nè ô đang chỉ tự nhiên là gì? Mua rồi nè. Đồ khu luận tiết rồi thì dùng mua nè. Cô chú thường xuyên đi làm thuê, ai thuê cái gì thì mình làm cái đấy. Ở vùng này là một vùng có điều kiện kinh tế hết sức khó khăn. Cái vấn đề thuê công nhân làm ấy thì hầu như là không được thường xuyên, lâu lâu mới được một lần. Đợt nó ở đây cô chú làm thuê thì một ngày họ trả cho cô chú bao nhiêu tiền? Đợt nó ua giò lỡ kia in nó ăn đầu nhiệt trong này. In nó thì in nhọc bùa thế nè. Một ngày 100.000 quý vị. Ở dưới Nam thì trung bình bây giờ mình đi làm thuê một ngày là dao động từ 250 đến 300 thì mới đạt. Nhưng mà ở trên này thì cô chú chia sẻ là đi làm một ngày công chỉ được duy nhất 100.000 thôi. 2 người đi làm một ngày được 200. Nói chung là cũng tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của mỗi vùng quý vị. Ở trên này nếu mà thuê 200.000 một ngày thì những cái người mà đi thuê mình là cũng không có lời, cũng không có cái giá trị thặng dư trong đấy, cho nên là họ không dám thuê, chỉ thuê 100.000. Thuê thì cũng kiểu là mình đi thuê mình bẻ bắp hoặc là đi hái đậu này nọ các kiểu thôi. Người ta thuê mình về người ta cũng phục vụ trong cái cuộc sống của mình chứ không phải mục đích kinh doanh, nên là
cái tiền chi trả cho công nhân thực sự là rất ít hơn ở dưới Nam, hơn một nửa quý vị. Sống ở đâu thì mình âu đó thôi, mình phải chấp nhận điều đó. Cái đèn này là cô chú thắp bằng đèn dầu, thắp bằng dầu hỏa đúng không? Lúc tinh này này từ trò bồi giờ. Giờ Dạ mà mà. lúc này tao cho mà Mua xong mua cho lâu rồi hôm nay lúc không cho này lâu rồi hôm nay tao mà ở trên này thì người ta vẫn bán đèn dầu, còn cô Đúc TV ở dưới miền Nam thì hầu như là mình không thấy người ta có dầu bán quý vị. Có lẽ là mình chưa thắp bao giờ nên là mình cũng chưa tìm hiểu kỹ, là không biết là ở dưới đó người ta có dầu hỏa bán không, nhưng mà ở trên này vẫn có dầu hỏa bán nha. Thế cô mua dầu hỏa như thế này thì người ta bán giá như thế nào và hình thức mua như thế nào? Anh đợi nó có yếu trò có yếu lấy trà. hả Anh đợi nó có yếu trò tinh nó có yếu lấy trà, lỡ mua lấy trà. lá mua ít khi nâng gạo mua tay mà nâng gạo chi Ít phư lấy trà. ít khi cháu khi nó mà vô cho ní nè kia mà vô cho ní mà Tức là một cái bình này thì bán 20.000, thậm chí là 25.000 một bình như thế này. Một bình như thế này mình thắp được lâu không? Ít phư nó nề tờ bộ tông thế. ta chỉ có nó có giờ做mà ta ốc khử bách khử đây giờ thì chỉ做mà tới chỉ sao Nếu như mình tiết kiệm ấy thì mình có thể thắp được 2 đến 3 tuần. Nếu mà không tiết kiệm thì sẽ không được đến 2 đến 3 tuần quý vị. Khi nãy cháu đi tới đây là đường xa quá. Tới kia là xe hết xăng rồi, nên là bây giờ cháu muốn xin cô chú một ít tiền để đổ xăng có được không? Bữa ta bê muốn đế rồi chế tà xa lại chỉ mua nhiều ăn tàu xa thằng nó có thó để in chỉ nhiều ăn tàu xa một lại chỉ mua là mấy túi rồi chỉ mua nhiều cô chú bảo không có tiền toàn nhiều chúng mua thế thì có gì có thể bán được không, cho cháu cầm đi cháu bán để một ít tiền cháu đổ xăng nhỉ. Nè bố mua ấy nó chỉ mua tao nhiều pe pe mình chỉ cháu mua pe yếu nhiều tàu xăng mình gì chỉ mua rồi không có không có mà tự mua tự mua nè thế bây giờ 20.000 cũng không có nó không mua xin thật không mua bây giờ 20.000 cũng không có luôn. Anh nên gọi xe thì tôi chỉ mua nó tôi chỉ mua nè tưởng cháu tưởng có để cho cháu xin một tí mua của cứ mà tí xí ta rồi nè hai đứa mấy giờ là mình tới đây thì mình đùa cô chú một chút xíu cho vui nhà vui cửa để cho cái bầu không khí trở nên thoải mái hơn thôi quý vị, chứ nếu mà cô chú mà có 10.000 hoặc 20.000 cho mình đổ xăng thì mình cũng không dám nhận đâu, mình phải còn cho thêm nhiều hơn thế nữa cho cô chú. Cháu chỉ đùa cô chú thôi. Cô là tên này sư. Cô là tên này sư sai tê chà. Cháu chỉ đùa một chút xem cô chú trả lời như thế nào thôi. Thế thì cháu nói như thế này, ví dụ mà cô chú có tiền á, mà cháu hết tiền cháu xin cô chú có cho không? Cô biết giữ tiền giờ nên mua nhiều nó cũng thó nên bộ pu. Mua mà pu mà. Pu tụt tu mà lấy bớt tu một tàu tu mà. Cô chú nói là có là cô chú cho ngay, bởi vì bọn cháu đi đường đôi khi cái sự cố hết tiền đổ xăng là chuyện bình thường, nhưng mà rất tiếc cô chú không có. Nhưng đây là một câu chuyện đùa thôi. Cháu tới đây ghi hình bầu bạn chia sẻ với cô chú thì cô chú có cảm thấy vui không? Nó có tua nó say chuồn nền đó này thảo luôn này của rong xia. Rong mà. Này lão tuổi bây tuổi bây đi thả lão tuổi nhà tiểu lúc tụt bò. Cô chú hoàn toàn vui vẻ nha quý vị. Khi mà hai vợ chồng già ở cui cút biệt lập xa xôi hẻo lánh như thế này, rất hiếm khi để mà chúng ta thấy những cái bóng người vãng lai qua lại. Rất ít khi để mình nghe được những cái âm thanh của những thế hệ trẻ tới đây thăm hỏi như thế này, rất buồn. Nhưng mà khi mà cô chú thấy những bóng người qua lại nói chuyện với cô chú thì cô chú cảm thấy rất vui. Ngoài cái vui cô chú còn rất là hạnh phúc nữa. Hôm nay tới gặp gia đình cô chú cháu cũng rất vui. Cô chú đã chia sẻ một cái câu chuyện, một cái hoàn cảnh gia đình cũng khá là độc lạ, cũng khá là phong phú trong cuộc sống. Trước khi rời đi cháu muốn tặng cho cô chú một món quà nho nhỏ nhá. Nó nói cô dùng siêu cần cầu lón để nói này thì nó biết thả lù lọ rồi xịt thế. Vấn đề của mù cú sai khó hỏng trong này rồi. Nó khó hỏng đợt nó. Của mua trâu có ít khó, mua trâu có ít khó, tức là mà cô Đức TV tặng 2 phong bì. Nhiều của tay nữa nó nè đuôn ở nó nè muốn nhờ tờ xí chịu chả cô chú cảm ơn mình díu dít. Cô chú muốn bắt tay với cameraman nhưng mà cameraman không rảnh rồi.
Quý vị biết đấy, trong cuộc sống của chúng ta thì rất đa dạng và phong phú, bất cứ hoàn cảnh nào cũng có. Giống như trong đoạn giữa video cô Đúc nói sơ qua, nhưng mà những câu chuyện này thì mình nói đi nói lại cũng chả bao giờ biết chán, bởi vì nó độc lạ trong cuộc sống. Cô Đúc TV đi khám phá như thế này thì cô Đúc TV mới phát hiện ra được rất nhiều hoàn cảnh nó bí ẩn và nó rất là khác thường so với cái cuộc sống hàng ngày của mình khi mà mình ở dưới xuôi. Những cái hoàn cảnh này luôn luôn để lại những cái ấn tượng đẹp, luôn luôn để lại những cái kỷ niệm trong cuộc đời của Cú Đúc TV trong quá trình trải nghiệm và khám phá. Quý vị thấy những cái hoàn cảnh như thế nào? Xin bình luận bên dưới và góp ý bên dưới. Cuối video, Cú Đúc TV xin gửi lời chúc sức khỏe bình yên tới tất cả mọi người. Và bây giờ xin hẹn gặp lại quý vị trong những video hấp dẫn tiếp theo. Xin chào.